Dưới đây là 9 dự án với tổng mức đầu tư hơn 204 tỷ đồng của tập đoàn Vingroup. 1. Dự án Vinhome Central Park 37.712 tỷ đồng. Tọa lạc ở vị trí vô cùng đắc địa, ngay tại trung tâm Hồ Chí Minh, số 722 Điện Biên Phủ, phường 22, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Vinhome Central Park có tổng diện tích đầu tư hơn 40 ha, gồm 18 tòa nhà cao tầng, 100 căn biệt thự, một bệnh viện đa khoa, một trường lên cấp. Vingroup cho biết tổng mức đầu tư của dự án này khoảng 37.712 tỷ đồng. Tỷ lệ lợi ích vào thời điểm 31 tháng 12 năm 2007 của tập đoàn tại dự án này là 95%. Hiện dự án đã được đưa vào sử dụng. 2. Dự án Vinhome The Harmony 4.877 tỷ đồng. Với tên gọi nghệ thuật nhằm khơi dậy những cảm xúc gắn thiết kế thiên nhiên với con người, nhưng thực tế Vinhome The Harmony là dự án Vinhome Riverside giai đoạn 2. Dự án này có tổng diện tích đạt khoảng 97 ha, nằm trên địa bàn hai phường Phúc Đồng và Việt Hưng thuộc Long Biên, Hà Nội. Các hạng mục chính bao gồm biệt thự, nhà vườn và trường học. Chi tiết số lượng từng hạng mục không được Vingroup công bố. Tổng mức đầu tư của dự án vào khoảng 40.877 tỷ đồng. Tỷ lệ lợi ích vào thời điểm 31 tháng 12 năm 2017 của Vingroup tại dự án này là 100%. Hiện dự án đã thi công xong các hạng mục hạ tầng kỹ thuật đạt 90% công việc. Thi công các khu nhà thấp tầng hoàn thành khoảng 75% tổng khối lượng công việc. Các khu đất trường học cơ bản đã hoàn thành và dự kiến tuyển sinh trong năm học này. 3. Dự án Vinhome Green Bay 4.991,9 tỷ đồng. Vinhome Green Bay là dự án tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội của tập đoàn Vingroup. Quy mô dự án khoảng 30 ha với các hạng mục chính là nhà cao tầng, khu biệt thự, nhà liền kề và trường học. Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 4.991,9 tỷ đồng. Tính đến 31 tháng 12 năm 2017, tỷ lệ lợi ích của Vingroup tại dự án này là 98,86%. Phần hạ tầng hoàn toàn dự án thi công đạt 70% khối lượng công việc. Riêng khu thấp tầng thi công hoàn thành 100% khối lượng công việc. Khu cao tầng đã hoàn thành thi công thô, đã tiến hành hoàn thiện và lắp đặt nội thất các căn hộ. Dự kiến hoàn thành trong quý 1 năm 2019. 4. Dự án Vinhome Skylet 3.786 tỷ đồng. Dự án này có vị trí tại ô đất ký hiệu E1.3 khu đô thị mới Cầu Giấy, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Quy mô dự án này khoảng 2,3 ha với mục tiêu xây dựng khu đô thị sinh thái kết nối với khu công viên Hồ Điều Hòa CP1. Dự án này chỉ có nhà chung cư cao tầng với tổng mức đầu tư khoảng 3.786 tỷ đồng. Tỷ lệ lợi ích vào thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2017 của Vingroup là 94%. Hiện dự án đang thi công phần cao tầng, trong đó một tòa đã cất nóc, hai tòa còn lại dự kiến cất nóc vào cuối tháng 5 năm 2018. 5. Dự án PCT Gia Lâm 100.000 tỷ đồng. Đây được coi là dự án khủng nhất của Vingroup với tổng mức đầu tư khoảng 100.000 tỷ đồng, với quy mô lên đến hơn 400 ha tại thị trấn Châu Quỳ và các xã Dương Xá, Kiêu Kỵ, Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội. Vingroup cho biết mục tiêu của dự án là xây dựng một khu đô thị mới, hiện đại, đồng bộ về hạ tầng kỹ thuật lẫn hạ tầng xã hội, thu hút lớn lượng dân cư về sinh sống, giảm tải cho nội đô Hà Nội và các vùng lân cận. Tính đến 31 tháng 12 năm 2017, tỷ lệ lợi ích của Vingroup tại dự án là 84%. Hiện đã được Thủ tướng và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chấp thuận điều chỉnh cục bộ quy hoạch xây dựng thủ đô làm cơ sở triển khai. Dự án đang tiến hành thẩm định. 6. Dự án Vinhome Metropolis 4.876 tỷ đồng. Thêm một dự án có vị trí đắc địa của tập đoàn Vingroup với quy mô khoảng 3,5 ha, tọa lạc lại số 29 Liễu Giai, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội. Các hạng mục chính văn phòng, chung cư cao tầng, trường học. Tổng mức đầu tư khoảng 4.876 tỷ đồng. Một điểm đáng lưu ý là tỷ lệ lợi ích vào thời điểm 31 tháng 12 năm 2017 của Vingroup chỉ là 49,41%, thấp hơn nhiều so với các dự án mà tập đoàn đang triển khai. Hiện khu hỗn hợp của dự án đã hoàn thành phần thô, đang thi công hoàn thiện đến tầng 20, dự kiến hoàn thành vào năm 2018. Riêng khu văn phòng khởi công đầu 2018 và dự kiến hoàn thành năm 2020. 7. Dự án Vinhome Imperial Hải Phòng 4.950 tỷ đồng.
Dự án này là điểm nhấn cửa ngõ phía Tây của thành phố Cảng. Tổng mức đầu tư khoảng 4.950 tỷ đồng với các hạng mục là nhà thấp tầng, trường học, văn phòng, khách sạn, trung tâm thương mại. Trên quy mô diện tích khoảng 78 ha. Hiện dự án đang thi công ở khu nhà thấp tầng, khu trung tâm thương mại, khách sạn, văn phòng. Riêng các trường học đã thi công xong và đang chuẩn bị nghiệm thu bàn giao. Tính đến 31 tháng 12 năm 2017, tỷ lệ lợi ích của Vingroup tại dự án này là 100%. 8. Dự án Vinhome Star City Thanh Hóa 11.623 tỷ đồng. Đây là dự án có tổng mức đầu tư 11.623 tỷ đồng với quy mô khoảng 118 ha, có địa chỉ tại phường Đông Hương, phường Đông Hải, thành phố Thanh Hóa. Các mục chính của dự án bao gồm nhà ở cao tầng, văn phòng, nhà ở thấp tầng, trường học và các tiện ích đô thị. Tỷ lệ lợi ích của Vingroup tại dự án này là 100%. Hiện dự án đang triển khai xây dựng san lấp mặt bằng, thi công phần hạ tầng. 9. Dự án nhà máy sản xuất ô tô VinFast 35.000 tỷ đồng. Với dự án này, Vingroup kỳ vọng sẽ đưa VinFast trở thành thương hiệu quốc gia, khẳng định vị trí của Việt Nam trên bản đồ sản xuất ô tô thế giới. Đây là dự án có quy mô 335 ha trên đảo Cát Hải, huyện Cát Hải thuộc khu kinh tế Đình Vũ, Cát Hải, thành phố Hải Phòng. Tổng mức đầu tư đăng ký theo giấy chứng nhận đầu tư là 35.000 tỷ đồng, gồm các hạng mục khu sản xuất xe máy, khu sản xuất ô tô, các hạng mục phụ trợ. Tỷ lệ lợi ích vào thời điểm 31 tháng 12 năm 2017 của tập đoàn là 100%. Hiện dự án đang thi công được khoảng 95% và 25% sản xuất ô tô. Vingroup cho biết ngoài 9 dự án nêu trên, tập đoàn có khai trương thêm các trung tâm thương mại, trung tâm mua sắm, khách sạn, du lịch, nghỉ dưỡng tại Hà Nội và Hồ Chí Minh và các tỉnh trên phạm vi toàn quốc. Tập đoàn sẽ báo cáo tới quý cổ đông vào thời điểm thích hợp.